Gần 14.000 ca COVID-19 tại 60 tỉnh, Hà Nội vẫn đứng đầu cả nước số mắc mới. Ngày 29 tháng 12, cả nước ghi nhận 13.873 ca COVID-19 mới, với 8.853 ca cộng đồng. Với 1.766 F0 trong ngày, Hà Nội tiếp tục chuỗi ngày đứng đầu cả nước số ca mắc mới. Tính từ 16 giờ ngày 28 tháng 12 đến 16 giờ ngày 29 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 13.889 ca nhiễm mới, trong đó 16 ca nhập cảnh và 13.873 ca ghi nhận trong nước, giảm 548 ca so với ngày trước đó. Tại 60 tỉnh, thành phố, có 8.853 ca trong cộng đồng. Cụ thể tại Hà Nội, 1.766, Tây Ninh, 938, Vĩnh Long, 917, Khánh Hòa, 793, Thành phố Hồ Chí Minh, 702, Phú Yên, 686, Đồng Tháp, 595, Bạc Liêu, 593, Bình Định, 432, Thừa Thiên Huế, 390, Lâm Đồng, 347, Trà Vinh, 337, Quảng Nam, 291, Hải Phòng, 271, Bắc Ninh, 263, Hưng Yên, 249, Tiền Giang, 214, Đồng Nai, 213, Đắk Lắk, 213, Thanh Hóa, 206, Sóc Trăng, 200, Kiên Giang, 185, Đà Nẵng, 180, Hà Giang, 174, An Giang, 172, Bình Thuận, 159, Quảng Ninh, 158, Cần Thơ, 137, Hậu Giang, 132, Gia Lai, 128, Ninh Bình, 120, Đắk Nông, 120, Bình Dương, 119, Quảng Ngãi, 119, Quảng Trị, 106, Vĩnh Phúc, 98, Bến Tre, 92, Hà Nam, 92, Nghệ An, 88, Nam Định, 85, Bắc Giang, 81, Long An, 59, Sơn La, 58, Ninh Thuận, 57, Bình Phước, 55, Thái Nguyên, 54, Bà Rịa, Vũng Tàu, 52, Hòa Bình, 52, Phú Thọ, 51, Thái Bình, 42, Kon Tum, 40, Lào Cai, 37, Tuyên Quang, 37, Cà Mau, 35, Quảng Bình, 31, Yên Bái, 21, Hà Tĩnh, 12, Điện Biên, 7, Cao Bằng, 7, Lai Châu, 5. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.202 ca ngày. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.694.874 ca nhiễm, đứng thứ 31 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 138 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 17.182 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.689.194 ca, trong đó có 1.299.725 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có một tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Bắc Kạn. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 501.990, Bình Dương 290.468, Đồng Nai 97.380, Tây Ninh 73.398, Đồng Tháp 43.021. Về tình hình điều trị, trong ngày có 38.260 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.302.542 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.273 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 5.112 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.141 ca, thở máy không xâm lấn 160 ca, thở máy xâm lấn 841 ca, ECMO 19 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 28 tháng 12 đến 17 giờ 30 phút ngày 29 tháng 12 ghi nhận 245 ca tử vong. Trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 40, An Giang 28, Đồng Nai 21, Đồng Tháp 15, Tiền Giang 15, Bình Dương 14, Vĩnh Long 14, Cà Mau 14, Cần Thơ 13, Hà Nội 11, Tây Ninh 11, Kiên Giang 11, Bà Rịa, Vũng Tàu 11, Khánh Hòa 5, Bạc Liêu 4, Trà Vinh 3, Bình Thuận 3, Long An 3, Đắk Lắk 2, Hậu Giang 2, Bắc Ninh 1, Quảng Nam 1, Bình Định 1, Phú Yên 1, Đà Nẵng 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 232 ca ngày. Như vậy, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 31.877 ca, chiếm tỷ lệ 1,9% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam xếp thứ 26 phần 224 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 131 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 28 tháng 12 có 811.888 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 148.198.862 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 77.358.030 liều, tiêm mũi 2 là 67.323.239 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 3.517.593 liều. Liên quan đến ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên ghi nhận tại Việt Nam, Bộ Y tế cho biết tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch do chủng mới Omicron gây ra. Bộ Y tế thường xuyên trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới để cập nhật thông tin kịp thời, chính xác về biến chủng này, chỉ đạo các địa phương tăng cường các biện pháp phòng chống dịch, đặc biệt công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm các quy định về phòng chống dịch.